Chào mọi người, thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cái cách mà chúng ta lắp những cái thiết bị này nè. Hiện tại mình đang chạy rời, thì bây giờ mình sẽ bỏ vô trong cái thùng như thế nào và cách lắp chi tiết của nó như thế nào, thì qua video này mình sẽ hướng dẫn các bạn cách chi tiết nhất, rõ ràng nhất cho các bạn hiểu. Rồi bây giờ chúng ta tiến hành nha. Thì bây giờ cái máy mình đang chạy, nói chung là đang chạy, bữa giờ tính lắp vô nhưng mà thấy tiếc quá, tại vì mỗi lần mà khi mình tháo ra mình làm thì nó sẽ bị gián đoạn đi khoảng một cái thời gian ngắn. Thì mình ví dụ như mình lắp khoảng 1 tiếng đồng hồ đi, thì tức nghĩa là mình phải mất đi 1 tiếng đồng hồ để cho nó cày ra tiền. Thì nói chung là nó cũng tiếc, cho nên là tính lắp hoài mà cũng làm biến thôi, kệ để cho nó chạy cho nó có tiền. Chứ mà bây giờ mà nếu mà tháo ra luôn thì dừng nó mất mấy tiếng đồng hồ cày tiền của mình, cho nên là bây giờ phải nói chung phải lắp vô chứ để ở ngoài này thì nó sẽ bị nóng hơn. Bởi vậy bây giờ mình hy sinh mình lắp cái này để mà chỉ cho các bạn. Thì các bạn nhớ like, đăng ký kênh, chia sẻ video giùm mình. Tại vì mình lắp vậy cũng tổn thất thời gian á, nói chung cũng tiếc lắm các bạn. Thì hiện tại mình đang lắp vô, thì bây giờ mình tháo ra thôi. Mình qua video mình làm mẫu một bộ nha các bạn, mình làm một bộ thôi là các bạn đã biết rồi, nhưng mà chắc ngày hôm nay thì mình cũng phải gắn 2 bộ này vô luôn cho nó gọn gàng. Cái máy nó mới chạy, chúng ta tháo ra cái card nó nóng đó người các bạn, nó nóng rang nhiệt độ nó lên tới 60 mấy 70 độ lần mà, để cho nó gọn, lát mình lắp vào cho nó lẹ. Thì về phần cái main này các bạn, khi chúng ta mua về đầu tiên mình chỉ các bạn lắp cái CPU RAM vô cái main nha. Cái phần quạt tản nhiệt cho cái CPU này các bạn, thì lúc đầu là nó không phải nằm trong này đâu nha các bạn. Người ta chỉ để cái main rời ra thôi, và cái RAM nó cũng để rời ra. Thì bây giờ chúng ta sẽ gắn CPU vô và chúng ta gắn cái quạt này vào và chúng ta gắn cái RAM. Đó là phần gắn cho cái main. Cái này có thể chúng ta để vào thùng xong mà chúng ta gắn cũng được, không sao. Nhưng bây giờ mình chỉ ở bên ngoài luôn cho các bạn hiểu. Khi mở ra thì các bạn dặn cái cháu, nó có cái cháu này, nó có cái chùm mũi tên, thì chúng ta dặn ra, rồi chúng ta dặn ra ha, rồi chúng ta rút nó lên. Chúng ta rút nó lên này. Trong phần này nó sẽ có một cái khe cắm đây, là cái dắt mà bốn sợi là xanh lá với lại vàng đen đó. Thì ban đầu là khi chưa gắn vào thì chúng ta chưa cắm, đúng không? Bây giờ mình rút ra lại mà. Lúc chúng ta khui cái cục tản nhiệt này nè, nó sẽ có keo luôn các bạn, nó keo tản nhiệt ở đây luôn. Và trong quá trình chúng ta chạy thì nhiều khi cái máy nó nóng á, thì chúng ta cũng phải nên trét keo. Chúng ta phải có một cái hũ keo để ở nhà luôn, keo tản nhiệt á, để mà có gì chúng ta trét vô đây. Ta trét vô đây là nó sẽ đỡ giảm nhiệt CPU nó đỡ nóng. Chứ không nó cháy CPU thì nó tốn tiền mua CPU thôi. CPU này thì rẻ tiền lắm, không bao nhiêu tiền. Đây nè, nó có cái ngàm này các bạn, cái lẫy nè, nó giữ nè, chúng ta kéo ra, chúng ta mở ra nè, đó, cái này nó đậy vào nè. Thì cái phần CPU chúng ta khui hộp, chúng ta lấy cái CPU ra. CPU thì nó sẽ có 2 cái điểm chia, nó có 2 cái khuyết, các bạn thấy 2 cái khuyết không? Khuyết trái này, khuyết phải này. Thì trên main nó cũng sẽ có cái chỗ mà khuyết như vậy, thì chúng ta đặt vào cái chỗ khuyết đó, là xong phần nhét CPU vào cái main. Sau đó chúng ta đậy lại thì chúng ta sẽ gài cái khóa nó lại nha các bạn, đẩy vô này cho nó nằm dưới cái ốc này nha. Rồi chúng ta đẩy vào, thì chúng ta đẩy cái ngàm này vào cho nó xí vô, nó cạch cái là xong. Vậy là coi như nó khóa lại cái CPU rồi. Rồi phần cái RAM thì dễ, cái RAM thì chúng ta chỉ cần gạt 2 cái thanh này ra này, gạt ra chúng ta lấy cái RAM ra. Nói chung nó chỉ có 1-2 cái cắm RAM thôi, tại vì RAM nó không cần dung lượng cao, RAM tầm 4GB thôi được rồi. Đó, mình đang xài RAM 4GB. CPU thì CPU Celeron thôi chứ không cần mạnh. Còn khi gắm vào thì nó giống như gắn RAM vào cái RAM laptop của chúng ta đó, ta gắn vô, đậy lại cái là xong. Gắn vô đậy cái là 2 cái cháu nó sẽ tự động nó đẩy vô và nó bóp, nó giữ cái RAM lại. Là coi như chúng ta đã lắp xong CPU RAM. Giờ cái tản nhiệt thì chúng ta khui ra, tản nhiệt có keo, xong rồi chúng ta tiến hành chúng ta gắn vào. Tản nhiệt khi chúng ta đẩy xuống, nó có 4 lỗ, chúng ta mở ngược lại cái cháu này nghe các bạn. Cháu mở thì giờ chúng ta chuyển qua cháu đóng, rồi chúng ta đặt vô cái lỗ, chúng ta đè xuống các bạn, nhấn mà nó kêu cạch cái là được. Rồi tương tự cho những cái lỗ còn lại chúng ta cũng đè xuống, rồi chúng ta nhấn nó kêu cạch cái là được. Đó, vậy thôi. Mà các bạn nhớ phải dặn cái này cho nó ngược lại nha, dặn cái chiều đóng á chứ không phải chiều mở. Rồi chúng ta đè xuống, nó kêu cạch cái là được này. Tương tự cho cái bên này cũng vậy, thì chúng ta chỉ đè cái 4 cái thôi để cho xong thôi được. Cho nó dặn cái chiều mở, tức là chiều đóng, chiều khóa đó. Rồi chúng ta đè xuống, tôi nhấn kêu cạch cái, rồi là xong. Là coi như chúng ta đã gắn xong cái quạt CPU RAM. Rồi cái dây này đương nhiên chúng ta sẽ cắm vô cái chỗ mà cho cái CF fan này. CF fan là cho cái phần CPU fan á, chúng ta gắn vô. Cái này chúng ta gắn ngược nó không có được, tại vì khi người ta chế ra là người ta tính rồi cái jack 4 này nó vô đây mà chúng ta quay ngược, người ta nhắn đều được rồi thấy không? Đó, cho nên cái này chúng ta gắn chúng ta không có sợ sai. Cũng giống như cái RAM cũng vậy, nó cũng có phần chia, cái điểm chia ở đây. Đó, cho nên chúng ta gắn vô đúng cái điểm chia cho chúng ta nhét cái chiếc RAM vô mới được. CPU cũng vậy. Đó, cho nên là nó đã có ngàm hết rồi, chúng ta làm rất là dễ. Trong nhà sản xuất người ta tính hết cho mình rồi.
Còn cái phần dây này chúng ta sẽ làm sao mà chúng ta nghiên cứu, chúng ta gắn này, chúng ta vắt ở đâu đó cho nó gọn, để nó khỏi vướng thôi. Có thể chúng ta lấy dây rút chúng ta cộng được ha các bạn ha. Chúng ta đừng để cho nó dính vô cái cánh nha, cánh nó quay nó đứt cái dây điện á. Rồi về phần cái thùng này chúng ta tháo thôi, tháo cái thùng ra thôi. Rồi tháo thì chúng ta sử dụng tua vít, chúng ta dặn tôi viết hai mũi khoan gì cũng được nha các bạn. Mình thì có cái máy khoan cầm tay không pin nha. Hiện tại là đang bán máy khoan nè, bạn nào mua bán luôn. Chung máy khoan thì nó lẹ hơn. Cái thùng mới để mấy bữa mà nó bụi vậy ta. Các bạn thấy cái thùng này nè, nó đã có sẵn cái lỗ chúng ta luôn rồi thôi các bạn thấy không? Đó, cái lỗ này để chúng ta lắp cái men vào á. Đó, vậy thôi. Cái phần này là chúng ta để buồng nguồn nè, khu này chúng ta để cái men nè. Cái chỗ này là cái vị trí chúng ta gắn cạc nè, có 8 cái để chúng ta gắn cạc. Tôi bắt ốc ra đây tôi giữ cạc lại. Còn cái phần bên này là chúng ta gắn 4 cái quạt lớn. Lúc mua thì người ta sẽ cho mình 4 cái quạt lớn đó luôn. Cái quạt đó để hút cái nhiệt độ từ bên trong thùng ra bên ngoài. Thì tùy chúng ta lắp hút hoặc là lắp đẩy tùy chúng ta, nhưng mà đa số người ta hay lắp hút á, hút để lâu cái nhiệt độ ra. Cái men nó phát ra nóng, cạc ra nóng quá thì khi chúng ta đậy nắp lại thì cái quạt này nhiệm vụ nó hút ra ngoài thôi. Chúng ta gắn cái men vô, chúng ta xách men chúng ta gắn vào nha các bạn. Thì chúng ta sẽ ướm thử, chúng ta coi lỗ của nó để chúng ta biết được vị trí của nó nằm trên cái phần thùng như thế nào. Thì bản thân cái thùng này thì nó đã khoét lỗ cho chúng ta cũng rất là khớp với cái men rồi. Tốt nhất chúng ta nên gắn hết tất cả các ốc của cái men các bạn. Tại vì cái men này nó dài á, nó hay bị cong xuống, và nó cong như vậy thì dẫn đến là nó cũng nó võng xuống á, dẫn đến cái cạc chúng ta cắm nó không chặt, nhiều khi nó ảnh hưởng tới cái tốc độ của cái cạc chạy. Mà trong khi chúng ta đào thì quan trọng nhất là cái tốc độ, cho nên là chúng ta cứ gắn chặt vào cho nó chắc cú. Thì chúng ta sẽ cần 2 con ốc. Con ốc này cái đứng nè, cái nó phần cao, nó cao khoảng tầm một phân á các bạn, để mà nó cho cái men đừng cái đụng xuống cái thùng, nó đầu cái men lên. Thì chúng ta sẽ gắn cái cháo này vô cái men trước luôn đi, rồi sau đó chúng ta đặt cái men xuống cái thùng là chúng ta sẽ bắn từ dưới bắn lên, nó lẹ hơn. Thì con ốc nó nhỏ quá thì chúng ta khó giữ, mà chúng ta vừa vặn ốc vừa giữ con ốc này nữa thì nó lâu, nó mất thời gian. Cho nên cái cách là giờ là chúng ta sẽ bắn cái con ốc này vô cái này trước luôn đi, vô cái men trước. Bắn men chúng ta chọn cái mức độ trượt khoảng tầm 1, 2, 3 thôi, nhẹ. Chúng ta đổi lại cái cấp độ trượt thấp thôi để chúng ta dặn vào cho nó bảo toàn ốc. Tại vì khi chúng ta ấy vô cái này nè, chúng ta gắn xuống cái men thì cái cháo nó lồi lên đó, chúng ta thấy liền để chúng ta dặn ốc thôi. Chẳng qua là chúng ta dặn ốc ngược từ dưới thùng chúng ta dặn lên thôi. Bạn nào có cách nào hay thì lắp nhanh hơn thôi. Còn hiện tại cách mình hướng dẫn là như vậy thôi. Có khi bạn nào có sáng kiến hay hơn chia sẻ mình, mà chắc cũng không có tiền mua nhiều máy để mình lắp nữa. Nhiều khi các bạn có cách nào hay hướng dẫn, mai mốt có tiền mình mua thêm vài máy nó biết mình lắp. Nói chung các bạn nên dặn trước nha các bạn, dặn trước đó đi cho nó dễ vô, để mình có cái đường á, rồi bắt đầu mình tiến hành mình bắn cho nó lẹ. Chứ mình không dặn trước là nó đi xéo ốc á. Cái bước bắt này cũng quan trọng nha các bạn. Nếu chúng ta không bắt thì cái men nó quằn xuống á, nó cong xuống á. Gãy thì nó không gãy, nhưng mà mình sợ nó ảnh hưởng tới cái cạc của chúng ta. Tại vì khi cái cạc chúng ta gắn đúng khe đúng cháo á, thì bao giờ nó cũng ngon hơn là chúng ta gắn mà nó bị quằn, nó bị nghiêng á, thì dẫn đến là cái cạc của nó tiếp xúc không có tốt với cái cháo, cái cổng mà Vega của nó các bạn ha. Nãy giờ làm như thế này thì mất tiền quá trời luôn á. Máy nó không chạy. Sau khi chúng ta đính hết rồi đó, gắn ốc vô cái tiếp mà 1 phân hồi nãy mình nói đó, tiếp 1 phân ngắn á, chúng ta đánh ốc này đây, các bạn thấy không? Chúng ta quay ngược lại, chúng ta tiến hành chúng ta dặn ốc lên thôi. Theo mình nghĩ cách này có vẻ là nhanh á. Trong trường hợp này chúng ta bắt khoảng tầm những điểm chính này các bạn, điểm phía trên thôi. Ví dụ như đầu tiên chúng ta phải bắt ở trên nè, để chúng ta giữ cho cái cạc nó khỏi tuột xuống nè, và chúng ta bắt 4 điểm chính. Sau đó chúng ta bắn luôn những con ốc còn lại các bạn. Vậy là xong. Coi như chúng ta đã gắn xong men vào cái thùng. Rồi bây giờ mình đã tiến hành lắp cái bộ nguồn vô. Rồi chúng ta tiến hành gắn luôn cái quạt vào nha các bạn, để mất công. Tại vì lúc chúng ta gắn cái cạc vào á thì nó vướng víu, chúng ta bắn cái quạt nó hơi khó. Cái quạt đây các bạn, thì mặc định cái quạt thì nó sẽ cho chúng ta cái dây này, nhưng mà cái dây này thì chúng ta không thể nào gắn vô trong cái phần mà cái chấu 4 này, nó có 4 dắt cái đầu cắm giống như là cái quạt của CPU các bạn, nhưng mà chúng ta không thể nào gắn vô được, thì chúng ta phải có một cái đầu chuyển. Thì bữa trước mình cũng có đó, làm cái đầu chuyển như thế này rồi nè, nó rất là đẹp, không có quấn bằng keo gì hết đó. Mình nối vô xong đầu mình chỉ cần mình chuyển qua cái jack 4 được luôn nè. Nhưng mà jack 4 này chúng ta chỉ xài có 2 sợi thôi, chứ không phải là như cái jack 4 của quạt CPU nha các bạn. Nó giống y chang thôi, nhưng mà nó chỉ xài hai sợi thôi, do cái quạt này xài 2 sợi đó. Rồi chúng ta gắn vô thôi. Rồi cái cách chế mà nối như thế này nè, độ chế bấm code như thế này như thế nào thì sẽ có một video mình quay mình hướng dẫn các bạn. Còn trong cái video này thì nếu mà chỉ nữa thì nó dài quá. Rồi cái này là sau khi chúng ta chế nè, chúng ta gắn vào.
Rồi thì bây giờ mình tới bước đó là chúng ta gắn cái quạt vào cái thùng này nha các bạn. Thì để gắn cái quạt vào á, thì cái quạt như nãy mình từ đầu mình nói đó, tức nghĩa là mình đã chuyển đổi cái dắt và mình xài một cái dắt 2 để nối lại ha các bạn ha, nối lại nè. Thì bây giờ mình tiến hành mình gắn vô cái thùng. Thì nãy mình có gắn rồi nhưng mà nó bị nó đưa mình con ốc nó không có vừa, đút nó lọt qua cái lỗ này luôn, nó lọt qua luôn, dặn mà nó xuyên qua luôn, mà mình cũng không có lông đền, tìm ốc liên tục nãy giờ mà kiếm không có, thì bây giờ chắc chuyển qua chơi dây rút đi. Dây rút cũng được các bạn, tại vì cái quạt này nó không quan trọng đâu. Nói chung là chúng ta nên bắt cái quạt trước, tại vì khi mà chúng ta bắt cái quạt rồi á thì nó sẽ không vướng víu và chúng ta cắm cạc cho nó tiện thôi. Chung mà tùy cái nào bạn lắp trước cũng được, tùy các bạn thôi. Nhưng mình thì mình thấy là lắp cái quạt trước có lý hơn. Rồi nhỏ hè, chúng ta luồn dây rút ra thôi. Cái này nó chơi cũng ác đó chứ, nếu mà đưa con ốc dặn cái bụp cái là xong à, cho nó hơi cực. Ăn lên chợ ở trên có lý hơn, rút ở trên để nó kéo cái quạt lên luôn, dây dưới rút dễ hơn. Đó, chúng ta rút cho nó vô vậy thôi. Chúng ta cứ xỏ chúng ta luôn dây rút cho thôi, nó hơi cực tí. Còn nếu mà bắn ốc thì nhanh hơn. Mình rút sơ sơ thôi các bạn, đừng rút chặt luôn, tại khi mình rút chặt là lát những cái kia mình khó luồn cái dây rút hơn. Rút sơ sơ thôi, rút vừa tới được rồi chứ không cần chặt đâu. Chúng ta nên quay cái dây nguồn xuống dưới nha các bạn, cho nó gọn cái thùng mình, rút sơ vừa vô thôi. Lát là mình rút hàng loạt cái là tự động nó cứng hết thôi chứ đã. Cái này là mình kỹ á, chứ nếu nhiều bạn thì rút chỉ cần một cái quạt chúng ta rút 2 sợi thôi, sợi trên thì dưới là được rồi. Nó với lại cái thùng chúng ta để im mà, nó cũng đâu có hư hại gì đâu. Đó, cứ thế chúng ta lắp hết trên những cái còn lại. Trong cái vấn đề lắp cái thùng này nè các bạn, nhiều khi chúng ta phải lắp chúng ta chia nguồn cho nó đúng nha các bạn. Nhiều khi chia nguồn không đúng á thì có thể nó dẫn đến là nó cháy buồng nguồn. Bởi vậy cho nên là lát bước nữa thì mình sẽ nói kỹ về vấn đề đó. Cho chúng ta mua cái thùng nó mắc tiền quá, chúng ta đôi khi chúng ta phải cẩn thận một tí. Chứ còn hồi xưa mình cũng lắp máy tính cho khách á, hồi xưa mình làm bên công nghệ thông tin, mình cũng cài đặt lắp ráp máy tính á, thì nói chung nó cũng không kỹ như vậy đâu. Nhưng mà giờ đầu tư bên mảng này thì đầu tư tiền nhiều quá thì đôi khi chúng ta để ý một tí thì nó đỡ hơn chứ. Tại cái thùng máy tính thì cái giá trị nó cũng nhẹ tiền đó, với lại nó cũng không có kỹ nhiều như cái này. Cái này thì mình đã tính toán nguồn nghiết này kia, tính kỹ lưỡng lắm các bạn. Nguồn chi như thế nào rồi phải đo vôn tính. Do học nghệ thông tin mấy cái liên quan tới máy tính đam mê lắm. Rồi sau khi chúng ta gắn vô xong thì chúng ta rút thôi, rút dây rút cho nó chặt chào là được. Ta rút chào hết, rút vô cứng ngắt tiền như này. Bạn nào mà có cái chiêu nào mà chế độ mà cho nó hay á, có thể chỉ mình cũng được. Hiện tại đây đi tìm mấy con ốc để dừa để dặn mà kiếm không ra, nên chơi đỡ dây rút. Các bạn xem thử biết được không. Rồi cứng cáp đó chứ, cũng cứng cáp, khá là cứng cáp. Chỉ có 2 đầu biên là nó hơi lỏng nè. Chúng ta xem thêm một cái dây rút vô nữa, bên này về thêm dây rút nữa là ok. Còn ở giữa là nó cứng rồi đó. Chúng ta xoay chiều xuống dưới nè, đó, cho nó gọn cái thùng. Xoay chiều dây xuống dưới hết, lắp nó cùng chiều với nhau hết ha. Cái quạt chúng ta quay ra để nó hút. Còn đây mặt trước đây các bạn thấy không, cái dây rút chúng ta sẽ khi chúng ta rút nó cùng chiều với nhau, cùng chiều để dây rút nó đừng bị cuốn, cuốn nó xấu, nó không đẹp. Còn cái biên nữa thôi, cái biên nó hơi lỏng thì cho nó một sợi nữa. Mình không có luồn qua đây nha, mình luồn qua đây thì nó cái quạt nó quay nó đụng cái dây rút, cho nên mình luồn ké bên ngoài này thôi. Quạt quay đụng không đó ha, quạt nó quay nó sẽ không đụng cái dây. Tương tự bên này chúng ta làm một sợi nữa là xong thôi. Chúng ta kéo dây rút lại một lần nữa cho nó chặt, rồi chúng ta dùng kéo chúng ta cắt thôi. Rồi bao chắc chắn luôn, chắc chắn mà còn đẹp nữa chứ. Rồi sau khi quạt đã gắn xong, về phần cái cạc thì chúng ta sẽ gắn hai cái làm mẫu nha các bạn, gắn 2 cái vào cái thùng thôi. Và khi chúng ta gắn 2 cái thì chúng ta sẽ canh cái cử này nè, chúng ta kéo cái cử lên, cái cử này để mà nó bắt ngang qua để chúng ta dặn ốc xuống cái cạc để giữ cố định cái cạc cho nó chặt. Thì chúng ta sẽ đưa cái thanh này chúng ta kéo lên cái xuống để mà chúng ta vặn. Bên này nó sẽ có một con ốc đây, chúng ta vặn vào để chúng ta siết cố định cái thanh cử này, và thanh gác ngang, nó gác ngang qua đó. Bên này cũng vậy, chúng ta vặn con cố định lại cho nó chặt. Sau khi chặt xong ở đầu chúng ta sẽ gắn 2 con ốc vào để ta cố định luôn 2 con này, chúng ta siết chặt vào thôi. Bên này cũng vậy. Rồi cố định thanh xong, gắn 2 cạc làm cử rồi, ok. Giờ chúng ta tiến hành gắn dây. Đối với gắn dây thì trên men nó sẽ ký hiệu của chúng ta là sẽ có những cái dắt mà cắm nguồn nè các bạn. Chúng ta nhìn chúng ta sẽ thấy thì nó ghi là in, tức là nguồn vào 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tức nghĩa là 8 cái dắt này là 8 dắt in. Thì chúng ta sẽ từ bộ nguồn chúng ta kéo xuống, chúng ta cắm vào. Và đây là out thì nó sẽ có là 8 cái out cho 8 cái cạc, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bên cạnh đó nó sẽ có là 4 cái để cắm cho cái fan, 1, 2, 3, 4. Thì cái fan đó là xài cái dắt là dắt 4 như nãy mình nói đó, từ đầu đó, thì mình chỉ cắm vô thôi. Và
Chúng ta chỉ dùng bộ nguồn, chúng ta chỉ cắm cái đường in thôi, và cái đường out á thì nó đã có một cái sợi dây rồi, sợi dây riêng, nó không xẻ từ nguồn xuống nha, các bạn lưu ý không xẻ từ nguồn. Ví dụ như nguồn nó còn dư 2 sợi, nhưng chúng ta cũng không thể nào mà cắm vô được, cắm vô là nó bị trật nha các bạn. Cái nguồn này là chúng ta chỉ xẻ ra, chúng ta cho vô cái quạt thì được. Nhưng mà cái quạt á, tại sao cái quạt mình phải làm dây riêng để mình cắm vô mấy cái này? Mình không xài mình không xẻ 2 sợi vàng ra, mình chia ra mình nối với một sợi đen ra, đúng không? Mình nấu ra để mình làm cho một cái quạt. Và tương tự vậy mình nối, mình sẽ quấn băng keo thì nó xấu nữa mà nó không có đảm bảo, thì nguồn của chúng ta sẽ bị gắn thêm cho cái quạt này nữa, nó sẽ không tốt. Trong khi cái men á, nó cấp nguồn nó đã dư rồi, nó đã chừa chỗ cho chúng ta đã cắm fan cho cái fan ngoài này rồi, cho nên chúng ta cũng không cần thiết phải xẻ từ nguồn này ra. Cái đó là cái lưu ý cực kỳ quan trọng các bạn. Nhiều bạn khi làm xong là nó bị cháy bộ nguồn, là không hiểu nguyên nhân và tại sao, thì đó mình làm để mình nói luôn cho các bạn hiểu là như vậy. Đó, tức nghĩa là cái này chỉ vô đường in thôi, đường in chúng ta cắm vào. Chúng ta để ý trên cái men nó có ghi chữ in nha các bạn. Đó, chúng ta cắm vào nó kêu cái tạch cái là được. Cháy bộ nguồn thì mất tầm 2 triệu. Nhưng mà nói gì nói chứ cháy bộ nguồn không đáng sợ đâu các bạn. Cháy một cái cạc thôi cũng đã thấy mệt rồi. Một cái cạc không mà nó đã 15 triệu mấy rồi, gần 16 triệu rồi. Cho nên cái cạc mới là cái đáng sợ nhất. Bởi vậy nên là mình chỉ các bạn hơi kỹ, chứ không phải các bạn kêu là này nó làm gì nó quý dữ quý quá, cái máy làm thế ghê không. Thật sự các bạn mai mốt các bạn làm các bạn cũng nên kỹ như vậy để mà tránh những cái rủi ro về sau, thì nó sẽ tốt hơn như các bạn thôi. Bao giờ kỹ nó cũng sẽ tốt hơn mà. Chứ thật sự khi mình làm ở bên máy tính hồi trước đó, đôi khi cài máy thì chỉ có bản gốt thôi, chúng ta bung thôi, làm rất là lẹ. Mà bản gốt là bản gốt ngon nha các bạn, bản gốt là không có virus đồ này kia luôn á, hồi xưa mình làm á, chứ đâu có này kia kỹ lưỡng như đâu. Nhưng mà tới khi làm đụng tới cái mảng này thì mình phải kỹ. Nói chung bạn kỹ thì tốt cho các bạn thôi, đợi tới khi mà trục trặc rủi ro lúc đó chúng ta mới hối hận thì muộn. Nhưng mà nhiều khi chúng ta hối hận nhưng chúng ta không biết nguyên nhân tại sao nữa thì nó càng chết nữa đó, vậy. Rồi in vào thì lúc này chúng ta sẽ dư được đó là 2 sợi ha các bạn ha. Đó, chúng ta dư 2 sợi thì 2 sợi này thì chúng ta sẽ để bỏ luôn, không có đụng gì tới nó hết đó, dục luôn. Rồi chúng ta tiến hành chúng ta gắn cái cặp màn hình vào. Nhưng mà để gắm cặp màn hình rồi thì khó gắm dây, thì giờ chúng ta gắm dây trước luôn cũng được, gắm dây chờ cho cái cặp màn hình luôn ha các bạn ha. Đó, có 8 cái dây nó kéo từ men ra nè. Đó, rồi ha, rồi chúng ta cắm. Mình lên mạng, mình lên YouTube thì mình thấy cũng ít có người hướng dẫn cái cách mà lắp đặt cái thùng này, mà mình thấy cô cũng có lắp thì cũng dạng như là cũng làm tốc độ các bạn, làm nhanh á, review làm rạc. Nhưng mà theo mình nghĩ thì nếu mà bạn nào mà đã có kiến thức rồi về lắp đặt cài đặt máy tính rồi thì các bạn sẽ hiểu liền. Còn những bạn mà mới vô ngành này thì theo mình nghĩ có bạn mà hiểu nhưng mà các bạn sẽ không hiểu. Cho nên là video này là video đầu tiên trên YouTube mình thấy luôn á, tức là chỉ cặn kẽ kỹ lưỡng từng ly từng tí luôn đó. Bởi vậy cho nên là mình đã làm thì mình làm kỹ luôn, cho nên video có thể nó có rất là dài. Cho nên các bạn nếu mà bạn biết rồi thì các bạn tua ha. Còn bạn nào không biết thì có thể xem rồi ủng hộ mình, đăng ký kênh, like mình ha. Vậy là xong ha các bạn ha. Rồi chúng ta tiến hành chúng ta lắp cái card, từng cái card vào. Tại vì chúng ta đã làm hai cái quạt ở trên ở dưới, chúng ta làm cử rồi thì những cái sau thì nó sẽ tự động nó vô theo ba rem thôi. Lúc đó chúng ta chỉ cần siết ốc dặn thôi. Quên chứ, bữa trước mình đang xếp theo thứ tự nữa chứ, mình có đánh dấu là theo thứ tự từ 1 cho đến 16 luôn á, tại 2 thùng. Thì để mà vấn đề về sau chúng ta kiểm tra, chúng ta xử lý nó dễ hơn nha các bạn. Chúng ta nên nốt cái card lại, card số 1 là card nào, đếm từ cái đầu của cái thùng này nè trở về tới thì chúng ta sẽ tính là dụ card này là số 1, số 2, số 3, số 4. Có thể chúng ta dán, chúng ta để chúng ta phân biệt, dán giấy để chúng ta ghi lên để chúng ta phân biệt card nào là card nào, để về sau cái card nó bị trục trặc hay là cái tốc độ nó không có được ngon hay là gì đó thì chúng ta cũng có thể biết được. Chúng ta vô trình quản lý là chúng ta sẽ biết được hết, và chúng ta biết cách chúng ta xử lý với cái card đó. Dù cái card đó bị trục trặc chúng ta lôi cái card đó ra thì nó sẽ hay hơn là các bạn là cắm ngẫu nhiên lộn xộn. Khi mà cắm lộn xộn rồi các bạn không thể nào biết được là cái card nào là card nào hết á, và trong quá trình chúng ta tháo ra thì nó cũng 5-6 cái nó nằm lẫn lộn, các bạn không biết được là ở cái card nào là card nào. Cho nên là khi mà các bạn đánh dấu á, như vậy á, nó sẽ giúp ích hơn cho các bạn biết rõ. Thôi để mình gắn lại cho nó đúng thứ tự. Lúc trước là mình có đánh số này lần các bạn thấy không? Có đánh số, nhưng mà nãy nói chuyện các bạn nha, quên không để ý luôn, gắn nó bị trật thứ tự. Tất cả các thùng mình là mình đánh số hết á. Một phần do lúc nãy mình tháo ra mình để nó không theo cái chiều á, không theo chiều nên là cuối cùng nó bị trật thứ tự hết.
Cái này mình tính làm video cho nó ngắn gọn cho nó nhanh để tiết kiệm thời gian của các bạn, nhưng mà thật sự cái này mình thấy nó cũng không nhanh được các bạn. Các bạn dặn hơi nặng tay thôi. Con ốc này nó là cái vỏ này Trung Quốc nó làm dở lắm. Các bạn dặn mà nó chặt quá là nó cái tuồn gai hết rồi. Hồi nãy giờ dặn thử thấy nó tuồn mất con hai con, dặn vừa tới thôi. Cái này không chơi máy bắn vít được bạn, ốc nó nhẹ quá, nó nhỏ quá, bắn vít cái nó tuồn gai hết. Hồi nãy dùng máy bắn vít bắn thử rồi, nó bắn mạnh quá. Nói chung là nếu mà nó lỡ mà nó tuồn cái gai đi thì các bạn thay con ốc khác thôi cũng được, ốc lớn lớn hơn xíu cũng được, nhưng mà mình muốn xài luôn cái ốc của nó luôn thì thôi cho tu vít cho rồi, vừa tới thôi, hơi nặng tay rồi chúng ta dừng ha. Hồi xưa là mình vặn ốc vặn vít đùa, vặn lúc nào cũng siết mạnh tay á, siết khi nào hít lực thì mới chịu. Vì sao ông già mình này ông là thợ sửa máy cưa máy phá cỏ rồi các bạn, thì ba mình á ông nói mình cao mà mình nhớ đời luôn. Bây giờ là mình rút kinh nghiệm lại, nhiều khi chúng ta vặn kỹ quá đó, chúng ta siết mạnh đôi khi nó lại hư những cái nó lỏng này kia. Nhiều khi chúng ta dặn xe máy hay là dặn mấy cái đồ linh tinh cũng vậy, nó hư hết các bạn. Nhiều khi nó lỏng cốt này kia nó hư, chúng ta cũng phải ruta lại, chúng ta làm lỗ lại đúng không. Nhiều khi nó kỹ quá cuối cùng thành dối luôn. Nhiều khi nhà sản xuất người ta tính hết cho mình rồi, cái lượng rang nó tới đó là nó đủ rồi, ráng ép vô nữa thì nó phải hư thôi chứ, nó phải cháy con ốc rồi chứ đúng không. Bởi đôi khi kỹ quá thành dối luôn chứ đâu kỹ nữa. Từ đó về sau là mình rút kinh nghiệm, nó đỡ hư nhiều thứ. Khi các bạn dặn ốc mà vô sắt thì nhiều khi mình thấy là nó còn đỡ, chứ còn ốc mà dạng như vô mấy cái đồ nhựa hay là gì đó, các bạn dặn mạnh quá là nó banh hết. Nói chung nếu mà nó hư thì mất công mình sửa lại thôi. Các bạn nên dùng cái tu vít mà nó có 500 nha các bạn. Nhiều khi nó hít cái con ốc đó, nó dính vô, nó khỏi rớt vô cái thùng, nó rớt thì chúng ta lượm, mà chúng ta nấu chúng ta đi lại hoài đi lượm ốc miết mày lắm. Chúng ta nhớ kiểm tra rồi kỹ lưỡng, ví dụ như cái vụ chúng ta làm á, nó có dư ốc rồi vậy không nha các bạn. Cái đó là dân cơ khí hay giỡn nhau cái vụ đó đó. Dặn cái máy ra sửa đã rồi sao tự nhiên nó dư hai ốc không biết tại sao, thì tôi nghĩ là có một chỗ nào đó chúng ta chưa dặn thôi. Thì bởi vậy cho nên cái này nè mình đôi khi nó còn nguy hiểm này các bạn. Nhiều khi dư ốc chúng ta không biết là nó rớt trong thùng này kia, nó chạm mạch rồi nó cháy mạch đồ điện tử mà các bạn biết rồi, dễ cháy lắm, cháy chập là chuyện bình thường. Rồi sau khi chúng ta gắn hết rồi đúng không, chúng ta gắn dây quạt trước đi, chúng ta luồn dây quạt ở dưới để cho nó gọn ha, dưới mấy cái dây của nguồn của cái bộ của cái Vega chúng ta cắm trước. Nếu muốn gọn nữa cái đoạn cuối các bạn có thể dùng dây rút các bạn bấm dây rút lại cho nó gọn cho đẹp. Rồi các bạn thấy đẹp không? Quạt nó có cái dắt của cái quạt luôn ha. Nguồn của cái Vega, có sẵn nguồn cho Vega đầy đủ. Nguồn này riêng. Bản thân cái dây nguồn nó có nguồn cho Vega nó có 2 sợi, nhưng mà chúng ta chỉ sợi một sợi thôi nha các bạn. Chúng ta không có gắn nha, không có gắn này cả nha. Dây chúng ta đủ rồi, chúng ta không cần xẻ ra chúng ta gắn nha. Cứ thế chúng ta gắm cho nó hết luôn. Rồi sao? Chúng ta tiến hành rút những cái dây nào mà dư thừa để cho nó gọn cái thùng lại ha các bạn ha. Các bạn làm như mình là nó vừa đẹp mà vừa đảm bảo luôn á. Tại mình làm mình thẩm mỹ luôn mà, cho nó thẩm mỹ nhìn đẹp. Mình tính quay cái này để mà quay ngắn gọn cho nhanh thôi, mà thật ra không có cách nào mà rút cho nó nhanh được các bạn. Nó làm bữa trước giờ làm quay có mấy lần rồi đó, quay tới quay lui cuối cùng bỏ miết bên này là ráng quay bữa nó cho nó xong luôn. Để cho các bạn xem. Hồi trước mình quay mình hướng dẫn trên mạng rồi, hướng dẫn những cái video mà dạy học về những cái kiến thức công nghệ thông tin hay là đồ họa hay này kia thì mình thấy làm nó đơn giản hơn. Còn khi mà chuyển qua làm mấy video mà về hướng dẫn kỹ thuật như thế này mình thấy đúng thật sự nó khó á. Mới lần đầu nó cũng hơi lộng cộng. Khi chúng ta quấn cái này là cũng là kinh nghiệm lúc mà mình làm bên công nghệ thông tin lắp phần cứng chia sẻ các bạn luôn. Tức là cái phần in là chúng ta sẽ bấm, chúng ta dùng dây, chúng ta ở phần in thì chúng ta sẽ dùng dây, chúng ta rút chúng ta xài chung cho nó. Phần out chứ, phần out chúng ta sẽ xài dây riêng cho nó. Phần in chúng ta cũng sẽ làm dây riêng cho nó. Chúng ta làm như vậy thì nó đỡ bị nhầm hơn, chứ chúng ta không thể nào mà lấy thằng in với out chúng ta gửi ghép chung chúng ta rút ha các bạn ha. Sau khi các bạn làm xong nó phải dư được đúng 2 sợi này là đúng nè, trong bộ nguồn chúng ta sẽ dư 2 sợi. Rồi ok rồi đó, các bạn thấy đẹp không? Quạt quyết ngon lành cứng cáp, chốt vặn rồi ok, nguồn niết rồi chúng ta phân loại rõ ràng, cột kiếp nghiêm chỉnh. Cái quạt này thì chúng ta không có ghép chung được, quạt nó hơi khó ghép nha các bạn. Thôi quạt cái để lên thành tinh vậy đó. Vậy xong là coi như là chúng ta đã kết thúc là cái vấn đề là mình cũng hướng dẫn các bạn xong là vấn đề là lắp cho cái thùng này nó ok.
Rồi sau đó thì chúng ta đậy nắp lại thôi và chúng ta cho nó chạy. Chúng ta chạy là coi như là xong cái bài này. Và video mình thấy nó cũng khá là dài các bạn. Không biết là mình nếu mà lúc mình xử lý nếu mà nó dài quá thì chắc có lẽ mình sẽ cắt làm hai để cho các bạn xem nó đỡ mất thời gian của các bạn. Thời giờ mình đóng nắp lại và mình tiến hành cho nó chạy. Nó chạy ok là được. Nó mình làm cái bùm cái là tiêu. Từ từ đậy nắp nha các bạn để gắm nguồn vô cho nó chạy thử. Đó, tất cả các cái quạt của cái cạc nó cũng quay hết ok các bạn. Và cái quạt này nó ồn ghê luôn, nó quá là ồn luôn. Lúc trước mình chưa gắn gào mà để bên ngoài á, nó không có ồn. Bây giờ gắn này vô nó ồn quá. Mà cái tiếng công nhận nó quay, quạt quay mạnh lắm, quay khỏe. Nó quay cái nói chung là nói sợ không biết các bạn có nghe không. Nói chung là ở đây âm thanh rất là lớn nha các bạn. Quạt quay rất là to. Đó thì chúng ta tiến hành cắm USB, cắm dây mạng vô rồi xong bắt đầu là cái máy đó mà tiến hành nó làm ra tiền cho chúng ta thôi. Đó. Âm thầm làm việc. Quên chứ mình chưa chỉ các bạn. Chúng ta cần cắm thêm cái này nữa nghe các bạn. Cái nút nguồn á. Âm thanh quá to quá bự luôn các bạn. Đó cái lỗ này các bạn. Chúng ta cắm. Thôi để mình tắt cái máy lại đi. Máy nó ồn quá mình sợ nói chuyện các bạn không nghe. Đù, tắt cái máy là nghe nó nhẹ luôn á. Nhẹ cái lỗ tai luôn á. Rồi chúng ta tiến hành chúng ta gắn cái dây nguồn này vô. Ta xỏ qua đây. Rồi đầu này chúng ta xỏ cái đầu dặn nè để nó dặn vô cái thùng đó các bạn. Đáng lại cái này từ đầu mình làm trước á. Do mình cũng làm lần đầu hơi lộng cộng. Giờ luồn tải hơi khó hè. Nhỏ quá. Rồi ok. Thật ra cái nút nguồn này thì nó cũng không quan trọng lắm các bạn. Tại vì khi chúng ta làm á, thôi giờ chúng ta rút điện ở đi cho nó an toàn. Chúng ta làm, chúng ta rút luôn cái chui ra các bạn. Giờ khi chúng ta làm á, là nó đối với cái thùng trâu này các bạn, cái thùng cài này nè bạn, thì nếu như chúng ta không có nút nguồn này nè thì cũng không sao cả. Tại vì á, lúc chúng ta bật máy á, là chúng ta nhấn nút on á, chúng ta bật thì máy nó chạy. Tắt thì chúng ta chỉ nhấn nút tắt chúng ta tắt thôi, và cái máy nó sẽ tự động khi mà còn nhấn on nó tự động nó sẽ chạy luôn. Nó không cần tức là bật nguồn gọi là cắm nguồn cho nó. Khi chúng ta cấp nguồn cho nó là máy nó tự chạy luôn, chứ nó không phải như cái máy tính chúng ta, máy tính địa bàn chúng ta. Máy tính địa bàn chúng ta là chúng ta phải nhấn vô nút power thì nó mới chạy đúng không. Còn đối với cái thùng này thì nó hầu như mình không biết sinh ra cái nút này có cũng như không luôn các bạn. Nhưng mà nó cũng có cái ưu điểm là chúng ta tắt tạm thời á thì được, còn không mà chúng ta tắt ngộp. Tắt ngộp thì cũng tắt ngộp như vậy thì thường đối với máy bàn thì chúng ta sẽ dễ bị hư ổ cứng. Còn đối với cái máy này thì chúng ta xài USB cho nên nó sẽ cũng không có hư cái hư USB, chúng ta tạo USB khác thôi, nó cũng không quan trọng gì. Và ổ cứng thì bây giờ chúng ta xài cũng SSD rồi, chúng ta cũng không xài IDE ATA như hồi xưa nữa, cho nên là cái ổ cứng nó cũng khó hư. Có tắt ngộp thì nó cũng không hư được. Rồi cái cháo này các bạn nhìn thấy không ta? Đó thì nó có hai cái là power led và power FVW, tức là cái dây nguồn đó các bạn, dây nguồn thì cái dây nguồn này thì chúng ta sẽ cắm vô trên cái main, nhưng mà cái main này nó không có ký hiệu, nó hơi dở nha các bạn. Thì các bạn cứ cắm mà quay cái mặt chữ ra phía đằng trước nha, mặt có chữ nè, quay đằng trước. Ở trên góc cái này nè, sợ các bạn không thấy được hết chứ. Ở trên góc cái này nó có 5 chân nhỏ, dưới này có 4 chân nhỏ, thì chúng ta sẽ tiến hành chúng ta gấp vô, nhưng mà chúng ta đảo nó lại, đảo lại nha. Chúng ta cho cái chữ power bên trái, power reset nút nguồn cái nút nguồn. Còn cái nút mà power led là cái đèn cho cái nút nguồn thì chúng ta sẽ cho nó nằm bên phải. Chúng ta quấn dây lại nè, chúng ta cắm lên trên. Cho cái này nó không có làm dấu, chứ nếu nó làm dấu trên main thì các bạn nhìn trên main nó sẽ có ghi khắc nào cho cái thằng nào, khắc nào cho thằng nào. Đối với máy tính thông thường của chúng ta nó có ghi máy này nó không ghi, cho nên bữa trước là mình phải mò. Rồi vậy là xong cái dây nguồn nha các bạn. Rồi chúng ta tiến hành chạy lại coi, nhớ tắt cái nút này đi. Rồi chúng ta bật đó. Khi các bạn gắn đúng thì cái này nó sẽ sáng nha các bạn. Nút nguồn nó sáng nè. Đủ cái nút này hư sao nhắn nó không tắt luôn các bạn ơi.
Đó, bởi vậy cái nút này cho vui thôi chứ có ăn uống được gì đâu, nhăn chết mà nó cũng không tắt luôn mà. Đối với cái máy này nè, bữa trước mình câu rồi, nhắn là nó tắt. Máy này không tắt luôn mới đâu chứ. Nhưng mà cái nút này chúng ta cũng không quan trọng đâu, như nãy mình nói đó, tắt thì chúng ta nhấn nút nguồn chúng ta tắt thôi, đó, tắt vậy thôi. Còn khi chúng ta cắm điện vô tự động nó chạy nút nguồn để cho đẹp mà, đó thì nó chạy, nó sáng đèn lên vậy thôi để chúng ta biết là máy đang chạy. Nhưng mà đối với cái máy này nó chạy ầm ầm mà các bạn thấy không, nó chạy cái tiếng to đùng mà là chúng ta biết nó chạy thôi chứ. Với lại chúng ta còn kiểm soát bằng phần mềm trên điện thoại nữa mà, chúng ta quản lý từ xa được. Nói chung vậy là coi như là xong luôn cái thùng mình đã lắp xong ok. Và mình hướng dẫn các bạn cái cách mà chúng ta để mà chúng ta làm cho nó ngon lành, gắm cho nó đúng. Thì trong quá trình lắp này nó cũng sinh ra những cái lồng cộng, thì có gì các bạn thông cảm cho mình, tại vì mình cũng lắp là lần này là lần đầu đối với cái loại thùng mà đào Bitcoin này đó. Và theo mình nghĩ là video này có lẽ hiện tại trên YouTube là video mà đầy đủ nhất, chi tiết nhất từ đầu đến cuối luôn, để cho các bạn biết rõ. Và các bạn khi các bạn xem thì các bạn sẽ nếu mà cảm thấy cái video nó hay á, nó giúp ích nhiều cho các bạn á, thì các bạn có thể cho mình một like, đăng ký kênh, rồi chia sẻ video này cho những bạn nào mà có cái niềm đam mê cũng đang kiếm tiền bằng cái cách mà đào ETH á. Mình đa số mình đào ETH không thì chia sẻ giùm mình xin chân thành cảm ơn các bạn. Chúc các bạn là kiếm được nhiều tiền, và có thắc mắc gì thì cứ để comment, thì mình sẽ chia sẻ, mình sẽ hướng dẫn các bạn trong cái phạm vi mà mình biết. Rồi thân ái chào tạm biệt các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.